đèn vừa lên ta soi bóng mình trong gương, dầm phấn tô son vẽ nét may ngài cương trượng, tay nâng vành mũ chân bước hài theo, quên đi thân phận thực ta hóa kiếp tầm tơ. Khi là thư sinh yên mực đẫm sầu vương, đêm lạnh lùng nghe tiếng cuốc gọi mùa sang. Khi là ông lão cây trúc dắt đường mây, cười vang nhân thế say chén rượu vơi đầy. Ta khoác hoàng bào làm quân vương ngự trị ngồi cao, nhìn giang sơn trải rộng mà lòng đau nỗi niềm riêng. Nợ nước tình nhà nặng chiếu đôi vai gầy, lệnh truyền ban giá lệ đổ trong tim này. Có những đêm ta nghe vang vọng tiếng trống đồng, hồn thiêng sông núi rụng lòng người chiến sĩ biên thùy. Nợ nước chưa đền lời thề đọc dưới chân vương, tiếng trống mê linh làm nức nở bao linh hồn trung liệt. Lại có lúc ta hóa thân trang sĩ tự nghèo, đứng bên đài cao nhìn trúc tiểu thư lệ nhòa. Lương sơn bá sầu bi gửi nắm xương tàn nơi mộ hoàng, hóa đôi bướm vàng bay lượn giữa trời cao. Ôi hận tình phù sai đắm say nhan sắc tây thi, đổi cả giang sơn lấy một nụ cười khuynh thành. Ngô Bằng sụp đổ bóng mỹ nhân tan vào mây khói, khán giả bàng hoàng thương một thuở vàng son. Sụp đổ bóng mỹ nhân tan vào mây khói, khán giả bàng hoàng thương một thửa vàng son. Tấm màn nhung khép lại ta trà áo mũ, rửa sạch phấn son thầy tóc đã pha sương. Một đời tận tụy vũ đạo lời ca, dâng hết cho đời những cung bậc sầu bi. Dẫu mai đây dòng hát có phai tàn, vẫn nguyện làm kiếp tâm nhã kén dệt bài ca. Tạm biệt quân vương, tạm biệt gã thư sinh, ta trở về ta. Với bóng lẻ bên thềm. Vừa rồi là những giai điệu tri ân dành cho một huyền thoại. Nếu cải lương là thánh đường của tâm hồn Việt, thì nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh chính là vị quân vương không ngai đã trị vì nơi ấy suốt hơn 40 năm. Quý vị biết không, bản thân tôi là một người may mắn khi có cơ hội đi nhiều nơi trên thế giới. Tôi đã ngồi trong những nhà hát cổ kính để nghe opera, xem ballet hay hòa mình vào những concert rock, nhạc kịch Broadway rực rỡ ánh đèn. Nhưng càng đi xa,
Càng trải nghiệm những đỉnh cao nghệ thuật của nhân loại, tôi lại càng nhận ra một điều kỳ diệu. Nghệ thuật truyền thống của chúng ta, đặc biệt là cải lương, không hề kém cạnh bất cứ một loại hình nào trên thế giới. Có một định kiến rằng cải lương là quê, là sến, nhưng nhìn bằng lăng kính của một người làm quản lý dự án, tôi thấy ở đó là sự tinh xảo trong vũ đạo, sự mùi mẫn trong âm nhạc và một chiều sâu nội tâm mà không phải bất kỳ ngôn ngữ nào trên thế giới cũng có thể diễn tả hết được. Cải lương chính là opera của người Việt, một di sản sang trọng và đầy kiêu hãnh. Chính niềm tự hào đó đã thôi thúc tôi thực hiện video này, để chúng ta cùng nhìn lại sự nghiệp của một huyền thoại như nghệ sĩ Vũ Linh, không chỉ bằng sự xúc động mà còn bằng một tư duy quản trị sắc bén. Cải lương không chỉ là hát, đó là sự giao thoa giữa nhạc kịch phương Tây và tâm thức phương Đông. Cải lương là sự kết hợp giữa đơn ca tài tử, dân ca kịch nghệ miền Nam với các yếu tố của phương Tây như kịch nói, hòa âm hiện đại. Đặc biệt với cải lương Hồ Quảng, nghệ sĩ Vũ Linh đã nâng tầm bộ môn này thành một chuẩn mực của sự duy mỹ. Từ cái liếc mắt sắc sảo đến những bước chân vũ đạo uy nghi, cải lương Hồ Quảng sử dụng các bài bản nhạc Hoa Hồ Quảng với các điển tích Trung Hoa, nhưng đã được Việt hóa hoàn toàn về lời ca và điệu lý, kết hợp với vũ đạo tuồng vô cùng đẹp mắt. Khác với kinh kịch hay hoàng mai điệu, chủ yếu là hát, cải lương có vọng cổ, linh hồn của bộ môn này. Một câu vọng cổ xuống xề có thể khiến hàng ngàn khán giả nức nở vì độ mùi mẫn và chiều sâu cảm xúc. Vào những năm 90, cái tên Vũ Linh là bảo chứng cho mọi phòng vé. Người ta nói rằng không có đoàn hát nào mà không muốn có Vũ Linh, không có cô đào hát nào mà không muốn diễn cùng Vũ Linh. Chú sở hữu bộ tịch Hồ Quảng chuẩn mực. Từ cái liếc mắt, vuốt râu cho đến dáng đi đứng đều toát lên thần thái sang trọng. Giọng hát của chú không chỉ rất khỏe mà còn rất tình, đặc biệt là khả năng diễn xuất bằng ánh mắt cực kỳ xuất thần. Ông Hoàng Cải Lương với sự nghiệp lừng lẫy để lại hàng trăm vở diễn kinh điển trong lòng khán giả. Từ các tác phẩm nổi bật nhất của chú bao gồm Hòn Vọng Phu, Vũ Áo Bụi Đời, Bức Ngôn Đồ Đại Việt, Sa Phu Đi Sứ, Lương Sơn Bá Chúc Anh Đài, Giang Sơn Mỹ Nhân, Tình Sử Du Quý Phi, Gánh Cải Trạng Nguyên. Có bao giờ bạn tự hỏi tại sao một bộ môn nghệ thuật đã trải qua hàng trăm năm với những vở diễn đã cũ nhưng lại có sức sống mãnh liệt đến thế? Đứng ở góc độ của một người làm quản lý dự án và tài chính, tôi chợt nhận ra rằng sự nghiệp của nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh không chỉ là một chuỗi những đêm diễn thăng hoa. Đó thực chất là một dự án cuộc đời vĩ đại được vận hành bằng một tư duy quản trị cực kỳ khoa học và tầm nhìn vượt thời đại. Dù chúng ta đang quản lý một đội ngũ kỹ thuật, một danh mục đầu tư hay một doanh nghiệp, thì những giá trị mà chú để lại vẫn là những bài học kinh điển về sự bền vững. Ngay bây giờ, hãy cùng tôi bóc tách 3 bài học quản trị di sản từ cuộc đời của vị quân vương sân khấu này. Quản trị di sản, Legacy Management. Trong quản lý dự án, chúng ta thường ăn mừng khi bàn giao sản phẩm đúng hạn. Thế nhưng đối với những dự án để đời, thời điểm bàn giao chỉ là sự bắt đầu. Hãy nhìn vào sự nghiệp của nghệ sĩ Vũ Linh. Chú không chỉ để lại những vai diễn xong rồi thôi, mà chú để lại một hệ tiêu chuẩn standard cho cả một bộ môn nghệ thuật. Bài học cho chúng ta, đừng chỉ quản trị một kết thúc đầu việc, hãy quản trị để tạo ra một giá trị có khả năng tự vận hành và truyền cảm hứng ngay cả khi bạn không còn ở đó. Đó chính là đỉnh cao của quản trị di sản. Quản trị chất lượng và kỹ thuật, quality control. Nhiều người lầm tưởng nghệ thuật là sự ngẫu hứng, nhưng để có được những giây phút xuất thần trên sân khấu, nghệ sĩ Vũ Linh đã phải tuân thủ một kỷ luật sắt đá. Từ cách đặt bàn tay, cách liếc mắt theo nhịp trống, đến việc giữ gìn thanh đới qua hàng thập kỷ. Đây chính là quy trình kiểm soát chất lượng, quality control, ở mức độ khắt khe nhất. Bài học cho chúng ta, sự sáng tạo và thăng hoa chỉ thật sự bền vững khi nó dựa trên một nền tảng quy trình chuẩn mực và sự kỷ luật tự thân. Trong quản lý dự án, muốn có kết quả premium,
đừng bao giờ thỏa thuận với những tiêu chuẩn trung bình. Quản trị sự thay đổi, change management. Thế giới luôn biến động và nghệ thuật truyền thống cũng không ngoại lệ. Chú Vũ Linh là người thầy trong việc quản trị sự thay đổi. Chú đã khéo léo đưa cải lương từ sân khấu đình chùa bước lên kỷ nguyên video hoàng kim, rồi lại thích nghi với các nền tảng số sau này mà không hề đánh mất bản sắc. Bài học cho chúng ta, cốt lõi của dự án phải bất biến, nhưng hình thức tiếp cận phải vạn biến. Khả năng thích ứng và đổi mới, innovation, chính là chìa khóa vàng cho một sản phẩm không bị đào thải bởi thời gian. Cuối cùng, cái tên Vũ Linh bản thân đã là một tài sản tài chính vô cùng khổng lồ. Đó là kết quả của việc xây dựng niềm tin tuyệt đối đối với khán giả, những khách hàng cuối cùng của dự án. Khi uy tín, reputation đủ lớn, nó sẽ trở thành nguồn lực mạnh mẽ nhất giúp dự án vượt qua mọi cuộc khủng hoảng. Bài học cho chúng ta, niềm tin của các bên liên quan là vốn quý nhất. Trong quản lý, hãy xây dựng uy tín cá nhân và thương hiệu sản phẩm bằng sự chân thành và chất lượng thực thụ. Vì suy cho cùng, uy tín chính là tài sản duy nhất còn ở lại sau mọi con số. Trong quản lý dự án, chúng ta nói về việc tạo ra giá trị bền vững. Nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh đã hoàn thành dự án cuộc đời mình bằng một di sản văn hóa vô giá. Hy vọng qua video này, chúng ta không chỉ tri ân một huyền thoại, mà còn học được bài học về sự tận tụy và tầm nhìn dài hạn trong mỗi công việc mình theo đuổi. Dù bạn làm tài chính, quản lý dự án hay nghệ thuật, điều cuối cùng còn ở lại chính là cái tâm và cái tầm trong từng sản phẩm. Cảm ơn quý vị đã cùng tôi đi qua một hành trình cảm xúc hôm nay. Đừng quên để lại bình luận về vai diễn bạn yêu thích nhất của chú bên dưới nhé. Và xin chào, hẹn gặp lại.